Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh video của điện máy Cường Linh. Hôm nay chúng tôi xin gửi đến quý vị và bà con máy cắt cỏ UMK 425 GX25 nhập khẩu nguyên chiếc từ Thái Lan. Đây là tổng thể của máy, nguyên thùng. Đấy, hàng Honda chính hãng. Đằng này là tem của máy. Đây là có Honda Power Product này, UMK 425T US2T. Đấy, cái mã này là quý vị kiểm tra, cái mã này là sẽ trùng với cái mã vạch ở trên máy này là GCAT 3536068 này. Lát tôi sẽ mở máy cho quý vị và các bạn cùng xem. Đây là về máy cắt cỏ UMK 425 US2T này, nhà nhập khẩu là do Honda Việt Nam phân phối này. Công suất là 1,6 mã lực và 1,4 mã lực, cái này là có hai bản khác nhau. Đấy, sản xuất tháng 8 năm 2018. Sau đây tôi sẽ mở máy cho quý vị và các bạn cùng xem. Máy thì nhỏ gọn hơn máy GX35. Đây là máy GX25, nó sẽ nhỏ gọn hơn. Đây là tổng thể của máy. Đây là đầu bò của máy này. Đầu bò của máy thì nó cũng nhỏ hơn của GX25, GX35. Đây, đầu bò của máy đây, rất là nhỏ. Đây, Honda UMK 425T. Đấy, đẹp long lanh luôn. Máy nhập nguyên chiếc từ Thái Lan. Đây là cái cần của nó. Cần của nó cũng là cần liền như thế này, giống cái cần của GX35. Sang đến đây là sẽ là đầu máy. Đây, đầu máy được bọc rất là cẩn thận. Giúp anh. Đây, Honda GX25. Chữ Honda này là chữ nổi này, không phải là dán đâu nhá. Đấy, quý vị và các bạn có thể kiểm tra được, hàng chính hãng mà. Đây là bình xăng này, xăng này chảy xăng riêng, nhớt riêng, xăng trắng bình thường. Còn bên này là để đổ nhớt này. Đây, còn về đây là máy thì có đây cái chữ lúc nãy ghi ngoài đây GCALT 3536068 đây. Cái chữ lúc nãy ở chỗ bên ngoài thùng. Còn đây là cái le gió của nó đây. Có chữ Honda dập nổi quý vị nhá. Đây, Honda dập nổi đây. Đấy. Đây, còn đây là cái túi phụ kiện, cái túi đồ kèm theo máy này. Gồm có một cái lưỡi này. Cái này là cái chắn cỏ này. Đây là cái túi đeo để đeo một bên hông của mình này, một bên lưng của mình, bên hông của mình. Đây là phiếu bảo hành của Honda chính hãng này. Đấy. Còn đây là sách hướng dẫn sử dụng. Và còn trong này là có một cái kính bảo hộ nữa. Đây. Đây là cái túi dụng cụ cờ lê túc vít. Đây, và có cả lục lăng nữa. Đấy, thì đấy tất tần tật của máy. Thì quý vị và các bạn có nhu cầu mua máy cắt cỏ Honda chính hãng UMK 435, UMK 425 hay thường gọi là GX25 với GX35 này, thì vui lòng liên hệ ở điện máy Cường Linh, địa chỉ ở 923 Giải Phóng, Hoàng Mai, Hà Nội, hoặc qua số điện thoại ở 0922 252 666. Chúng tôi giao hàng vận chuyển và giao hàng trên toàn quốc. Quý vị và các bạn mua hàng được kiểm tra hàng trước khi thanh toán.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video. Bấm đăng ký kênh của Điện Máy Cường Linh để xem các sản phẩm mới nhất của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn.